đống rác hôi hám này ở đâu ra vậy? Ở gần hai nhà này thì chắc là họ làm rồi. Oh my god, ai lại vứt rác ở đây như vậy? Này nha, chúng tôi không xả rác bừa bãi ra đây đâu nha. Chắc chắn là các bạn rồi, chúng tôi còn lâu mới làm như vậy. Sao vậy mấy mồm ơi? Xin đừng cãi nhau, xin đừng đánh nhau. Có gì bình tĩnh nói chuyện nè. Có mà nhóm Hundred làm ý. Đã bảo là chúng tôi không làm mà. Stop, tất cả dừng lại. Bình tĩnh thôi. Tôi có ý này, nếu ai thua game này thì người đó phải dọn dẹp sạch sẽ bãi này. Nào các cô gái và các chàng trai, hãy cùng thử sức với cuộc thi này nha. Abby và Mira một cặp, tiếp theo là Jinu và Rumi, cuối cùng là Mystery và Zoe. Let's go! Chúng ta có hai chủ đề Fire và Ice. Tem nữ là Fire, còn tem nam là Ice nha. Mira, Abby. Sao ở đây nóng quá vậy trời? Chắc là do quần áo làm bằng lửa á. Đẹp xuất sắc luôn á Mira. Giờ thì đến lượt Abby nha. Quần áo ở đây lạnh vậy họ có mắc được không ta? Couple này cưng vậy ta. Tiếp theo đến Rumi và Jinu. Cần biến đổi một chút cho hai người này. Đủ bao rồi đó Rumi ơi, bà thật hot trong bộ đồ nóng bỏng đó. Giờ thì đến Jinu nha. Got that yummy honey every morning sunny. It's so divine.
the time. One touch and put into hearts a moment. The words no lie. Next to me, one and only. Take up all my time. Let's let go and not fight. Can I strong you can't ease as you know you can get that wanna chink you down off cause the sun is and I know the chat. Đến lượt Zoe và Mystery nha. Cần biến đổi một chút cho hai người này. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful. Where you feel life gets you down, down, down. Gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. Bring the energy one more time. Zoe thật bốc lửa trong bộ cánh này. Giờ thì đến Mystery nha. Bring the energy one more time. Say it louder, say it louder. You're the question, you're the answer. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful. Where you feel life gets you down. Một người là lửa, một người là băng. Đúng là một sự kết hợp hoàn hảo. Oh my god, mê hai tem này quá đi. Cả hai tem đều rất là xuất sắc. Thật sự rất khó để chọn ra người thắng cuộc. Nếu bạn thấy nhóm Huntrick đẹp hơn thì hãy like video. Còn nếu thấy nhóm Saga Boys đẹp trai thì hãy comment trái tim ở dưới cho chúng mình biết nha. Goodbye.